đó mình uống rất say và vào trong nhà vệ sinh và cắt mạch máu tay tự tử nhưng mà mình không thành. Xin chào mọi người, mình là Như. Hôm nay mình muốn chia sẻ cái câu chuyện của mình đã gặp Chúa Giêsu như thế nào. Thì mình sinh ra và lớn lên trong một gia đình không mấy hạnh phúc, vì lúc nhỏ thì mình luôn phải chứng kiến cảnh ba mình say xỉn và sau đó về đánh mẹ, và thậm chí là còn mang người phụ nữ khác về nhà sống cùng. Mình và mẹ và chị gái thì ở một phòng, ba và người phụ nữ khác ở một phòng kế bên. Thì chính vì cái điều đó nó làm cho mình rất là bị tổn thương, và mình rất là ghét cho phải sống ở trong nhà của mình. Và vì vậy mà khi ở cái tuổi vị thành niên, mình cố gắng làm cái gì đó, mình tìm kiếm niềm vui bằng cái việc uống rượu bia, sau đó thì đi va thấp với bạn bè và tụ tập đua xe. Thì nó mang lại cho mình cái cảm giác rất là sảng khoái với cái tốc độ. Là chính vì cái việc đó nó phá hủy cái cuộc đời của mình. Mình muốn làm cho ba mình cảm thấy dai dứt, nhưng mà ba vẫn không hề quan tâm về cái việc đó. Thì năm 20 tuổi, nó là một cái khoảng thời gian khó khăn nhất đối với mình, vì mình bị cho thôi học ở trường đại học bởi vì mình cúp học quá nhiều. Sau đó thì lại hay tin bạn trai của mình bị tai nạn mất, và lúc đó mình cảm thấy giống là cuộc đời hoàn toàn trống lại mình, và mình không biết phải làm gì. Một hôm đó mình uống rất say và vào trong nhà vệ sinh và cắt mạch máu tay tự tử, nhưng mà mình không thành. Cuối cùng thì mình đã quyết định về với gia đình, nhưng mà vẫn không chịu nổi cái cảnh ba mẹ luôn luôn cãi nhau. Thì ba mẹ của bạn trai mình lúc đó đã nhận mình làm con nuôi, và mình quyết định đến ở với họ. Đó là cái khoảng thời gian rất là hạnh phúc đối với mình, được 3 năm. Nhưng mà nó cũng rất là nén mũi, tại vì sau đó thì từ một cái gia đình trung lưu bình thường, họ không có quá nhiều tiền, thì họ trúng giải độc đắc và trở nên giàu có trong cái khu vực đó. Thì rất là nhiều người bàn tán nói này nói kia. Sau đó một hôm thì bà của bạn ấy mới về nhà và chửi mình và gọi mình là con. Mình rất là bị tổn thương vì cái việc đó, vì bà nói là mình vì tiền nên mới ở đó. Thì mình đã từng nghĩ là mình sẽ không kết hôn, mình sẽ sống như vậy độc thân đến trọn đời để có thể chăm sóc ba mẹ mình và ba mẹ của bạn ấy. Nhưng mà chị vì hiểu lầm mà bà nghĩ mình vì tiền nên mới sống với họ. Thì cái lúc đó mình đã quyết định rời đi, vì mình không muốn bị coi thường. Sau khi lên Sài Gòn thì mình tập trung tất cả sức lực của mình vào việc kiếm tiền và bằng mọi cách, vì mình muốn trở nên giàu có. Mình nghĩ là khi mình có tiền thì mình sẽ có được hạnh phúc. Nhưng nó lại là một cái khoảng thời gian khác, mình cảm thấy lạc lõng và trống rỗng vô cùng. Mình không biết mình sống ở thế gian này vì mục đích gì. Mình không tìm được cái mục đích sống cho chính mình. Mình bị mất ngủ trong khoảng thời gian 9 tháng, và thậm chí là dùng thuốc ngủ mình vẫn không ngủ được. Mỗi ngày mình chỉ ngủ được 2 tiếng, là hoàn toàn bị kiệt sức vì cái vấn đề đó. Cứ mỗi lần mà mình nằm xuống thì cái câu nói của người bà đó lại hiện lên trong đầu của mình là mày là một con vì tiền. Và nó cứ lặp đi lặp lại, và nó khiến mình cảm thấy kiệt sức. Cho đến khi mà mình nghe được lời Chúa từ câu lạc bộ tiếng Anh, cái người thầy ở đó đã chia sẻ với mình rằng Chúa có thể giải thoát cho bạn. Và mình nhận ra được rằng cái vấn đề của mình chính là cái việc không tha thứ. Thì cái người thầy đó nói rằng Chúa đã tha thứ cho bạn, và Chúa cũng muốn bạn hãy tha thứ cho người khác. Và nếu như bạn khó để làm việc đó thì hãy cầu nguyện, thì Chúa sẽ giúp mình. Lúc đó tối đêm đó về thì mình đã rất là tò mò, và mình thử để cầu nguyện với Chúa rằng Chúa ơi, nếu như Ngài có thật thì hãy giúp cho con làm được việc này. Hãy giúp cho con tha thứ cho ba của mình và bà của bạn ấy, bởi vì con muốn có một giấc ngủ giống như mọi người, và con muốn được thay đổi. Thì một cái đêm đó là một cái phép màu đối với mình xảy ra, là mình ngủ và không cần thuốc ngủ luôn. Mình ngủ tới sáng hôm sau thì người bà đó gọi cho mình và nói rằng là bà xin lỗi vì những gì đã đối xử với con, và mọi người nhớ con và hãy quay về. Và lúc đó
mình cảm thấy là thế giới của mình hoàn toàn thay đổi, là mình dọn đồ về trong ngày hôm sau, và khi nhìn lại người bà đó mình không còn cái cảm giác thù hận, và thay vào đó mình cảm thấy yêu thương họ nhiều hơn. Thì sau khi tin Chúa rồi, cái điều mà mình nhận được đó là cái cảm giác yên bình. Mình không để quá nhiều thứ ảnh hưởng tới mình nữa, nhưng mà thay vào đó thì mình tập trung nhiều hơn vào các mối quan hệ, biết quan tâm mọi người nhiều hơn, mình học được nhiều thứ. Ba của mình thì cũng thay đổi rất là nhiều, và hiện tại thì bây giờ ba cũng không có vợ bé, cũng không đánh mẹ nữa, nhưng mà nhậu thì cũng còn chút, không phải là nhậu nhiều như trước đây. Công việc của mình cũng rất là tốt rồi, nói chung là hiện tại mình hoàn toàn hài lòng với cái cuộc đời của mình ngay bây giờ. Và nếu mà các bạn hỏi về cái thời điểm nào mà khiến cho mình tin Chúa đến như vậy, thì chắc có thể là mình phải kể đến về một cái giấc mơ của mình, là mình có một cái giấc mơ và mình có một cái bức tranh muốn show cho các bạn thấy. Dạ, thì đây là cái hôm có một đêm là mình nằm mơ và mình thấy Chúa. Mình thấy mình một cô gái đi đến một cái ngọn núi cùng với một chiếc xe đạp cũ và những cái hành lý cũ như thế này. Sau đó mình đứng ở trên cái ngọn núi, và ở phía bên kia có một người đàn ông bận đèn trắng và gương mặt rất là sáng chói. Sau đó người đàn ông đó nói với mình là con hãy bước qua đây, nhưng mà lúc đó là như nói là con không qua được, bởi vì con còn chiếc xe đạp cũ và các hành lý cũ của mình. Sau đó người đàn ông vẫy tay một cái và cả mình và chiếc xe và những cái hành lý này rớt xuống dưới vực sâu. Cái cảm giác là mình nghĩ là mình chết tới nơi rồi, nhưng mà không, khi mà mình sắp chạm mặt đất thì cả thân người của mình bay qua cái ngọn núi bên này, và người đàn ông đó hỏi mình câu là tại sao con lại không tin ta. Và lúc đó là sau đó người đàn ông bỏ đi, và như biết được ngay cái tại thời điểm đó người này chính là Chúa Giêsu, và mình đã khóc và gọi nó là Chúa ơi đừng bỏ con, Ngài đừng bỏ con. Khi như thức dậy là cái đó cũng như là ướt đẫm nước mắt, và như nhận ra được rằng là có quá nhiều thứ trong cuộc đời như chưa thể từ bỏ được, nhưng mà Chúa vẫn ở đó, và Chúa đã giúp cho mình được biến đổi. Cái giây phút mà mình quyết định để tin Chúa là khi gia đình mình gặp sự cố và gần như là sắp phải dọn cái đồ ở, và khi ba mình nghe tin được thì ba đã dọn đồ và đi trước. Và trong khi ba là người trụ cột trong gia đình, đáng lẽ ba phải là người lo lắng, nhưng mà ba đã để mẹ, chị gái và Như ở lại. Cái giây phút mà Như nhận ra bản thân mình bị chính ba ruột của mình bỏ rơi, thì Như lại đọc được câu Kinh Thánh ở trong Thi Thiên 27:10. Ở đó viết rằng là dù ba mẹ ruột của con có rời bỏ con, nhưng Chúa ta sẽ không bao giờ rời bỏ. Thì đó là cái khoảnh khắc mà Như biết được rằng cuộc đời của mình thuộc về Chúa, và không ai có thể giúp mình, dù là cả thế giới này có thể quay lưng và đối xử tàn nhẫn với mình như thế nào, nhưng mà Chúa còn ở đó yêu thương và giang đôi tay đã để giúp đỡ. Và mình đã quyết định đưa cuộc đời của mình cho Chúa Giêsu. Và đó là lý do vì sao mà có mình hiện tại, là mọi thứ được biến đổi, và mình không còn nhậu nhẹt, mình không còn tìm kiếm bất thứ, kiểu cái gì hết tiền cũng không còn là quan trọng đối với mình, nhưng mà Chúa Giêsu là tất cả đối với mình. Và đây là lý do vì sao mình muốn chia sẻ với các bạn. Nếu như mà các bạn đang ở trong cái độ tuổi giống như mình 10 năm trước đây, cũng đang trong trơ lạc lõng, hay là có những cái tan vỡ trong lòng và gia đình, hay bất kỳ mọi sự, thì các bạn đã thử mọi cách mà vẫn không có thay đổi được gì, thì tại sao các bạn không cho một cơ hội nữa để thử với Chúa Giêsu để có thể được biến đổi như mình? Thì đó là những điều mình muốn chia sẻ, và mong Chúa sẽ ban thiết cho